mấy cậu lúa gặp đất lung rồi mấy bạn ơi, lúng rồi, rất là khó nha. Mưa có hai đêm mà nói gì nè mấy bạn. Đó, mấy bạn thấy chưa? Lúng gì luôn nè. Mấy cậu lúa bị mắc lầy đó luôn rồi các bạn ơi. Quá trời đường rồi. Rồi, cảnh mấy cắt lúa khổ sở khi gặp đất lung các bạn ơi. Chẳng mấy cậu lúa này có rất là nhiều lúa nhưng mà giờ bị mắc lầy đây luôn rồi. Đó, mấy bạn thấy không? Kìa, mấy cậu mấy cắt lúa nó cũng muốn bị mắc lầy dưới nữa kìa các bạn. Có gà. Quá rồi các bạn ơi. Vượt nổi mà ngắt luôn. Rồi cảnh giải cứu của mấy cậu lúa nè.
này đi mấy cắt lúa khổ lắm mấy bạn ơi. Nói gì nữa à, bắt dính cá chê các bạn, cá nhiều quá. Mấy cái dây chào đảo luôn rồi kìa.